Mến chào tất cả quý vị và các bạn. Chúng ta lại gặp nhau trong một bài giảng mới. Và trong cái bài giảng tuần này, tôi sẽ chỉ các bạn cách để có thể diệt trừ được một trong những cái vấn đề của rất nhiều cá nhân. Mà cái vấn đề này á, thật lòng luôn á, nó làm cho rất nhiều người khốn khổ. Đó là cái chuyện thiếu kỷ luật bản thân. Thiếu kỷ luật bản thân nó gây ra rất nhiều hệ lụy trong chính chúng ta. Để tôi kể sơ sơ coi các bạn thấy đúng không? Cái hệ lụy phải gọi là phổ biến và dễ thấy nhất. Các bạn cứ nhìn qua xung quanh đi là các bạn thấy liền. Thậm chí các bạn thấy ở trong chính bản thân các bạn luôn á. Khi mà mình thiếu kỷ luật với bản thân á, mình sẽ có một cái dạng, đó là cái dạng tự thất vọng với chính mình. Rõ ràng bạn muốn làm điều A, nhưng bạn không làm điều A. Ngược lại, bạn làm những thứ gì đâu không á. Bạn không thể nào hoàn thành mục tiêu của mình được. Bạn không thể nào theo đuổi mục tiêu của mình. Bạn không thành công và không chinh phục được cái mình muốn. Nó đẻ ra cái sự tự thất vọng các bạn ơi. Mình thất vọng với chính mình. Mình ngán ngẩm chính mình luôn á. Và mình mất hết, mình bào mòn hết cái sự tự tin. Trời ơi, dính vô cái dòng đó rất là mệt. Tất cả là do cái sự thiếu kỷ luật bản thân nó gây ra đó các bạn. Rất là khổ luôn á. Rồi chưa hết, thiếu kỷ luật bản thân nó gây ra cái sức ì các bạn. Một cái sức ì khủng khiếp. Và nó làm một cái thói quen ì ạch luôn. Rất nhiều người muốn học nhưng không bao giờ học nổi. Toàn chơi không hả? Học miễn cưỡng, học qua loa. Rất nhiều người muốn làm nhưng thực ra đụng vô làm một cái là muốn nghỉ. Rất nhiều người muốn siêng mà chạm vô một cái là lười. Lâu ngày á, nó dạy cho bản thân chúng ta một cái sự phản xạ, một cái sức ì. Và cứ thế mình không làm được một cái chuyện gì lâu dài và to tát hết. Thiếu kỷ luật bản thân nó rất là dã man thực sự luôn á các bạn. Và vì cái lý do đó, trong cái bài này tôi sẽ chia sẻ đến các bạn 5 cái kinh nghiệm của riêng bản thân tôi trong cái việc gia tăng đáng kể cái việc kỷ luật bản thân. Toàn là kinh nghiệm thật hết. Và vì cái chủ đề này rất rộng thưa quý vị và các bạn, chúng ta không thể nào làm hết được trong một bài. Thành ra cái bài này sẽ có sự chọn lọc các bạn ha. Tôi sẽ chỉ tập trung khai thác những cái khía cạnh có thể gọi là thực hành nhẹ nhàng, kiến thức dễ hiểu và hiệu quả nhất theo kinh nghiệm của tôi. Ok ha, bây giờ mình sẽ vô cái đầu tiên, cái chiêu số 1. Rồi, xin mến chào tất cả quý vị và các bạn. Chúng ta sẽ tới với cái điều số 1 của cái bài ngày hôm nay các bạn nha. Và cái tên của nó là cái gì? Hãy nhớ con số 1. Để tôi giải thích cho các bạn nghe ha. Bây giờ mình nhìn cuộc đời của mình á, đôi khi nha, chúng ta sẽ vô kỷ luật rất là nhiều. Chúng ta phát hiện ra mình vô kỷ luật không chỉ trong một thứ mà còn trong một nùi thứ. Thừa nhận đi, tại vì tôi cũng vui vẻ tôi thừa nhận thôi, tôi từng như vậy. Ít khi nào mình vô kỷ luật trong một thứ lắm. Mình vô kỷ luật một nùi luôn. Và mình luôn có cái khuynh hướng tham lam. Mình muốn sửa hết tất cả cùng một lúc. Trời ơi, đây là một trong những cái sai rất là dã man của chúng ta. Không thể sửa tất cả cùng một lúc được các bạn ơi. Ở đây có một cái lựa chọn khôn ngoan hơn nhiều. Đó là mình hãy chọn ra một cái vô kỷ luật, phải gọi là nổi cộm nhất, quan trọng nhất để mà sửa đầu tiên. Và tập trung duy nhất một cái đó để sửa thôi. Tất cả những cái còn lại kệ bà nó đi, đừng quan tâm. Tại vì có quan tâm cũng đâu sửa được nha. Chọn một cái duy nhất để sửa, thế thôi. Và ở đây tôi có một cái mẹo cũng như là một cái phương pháp dành cho các bạn. Các bạn hãy liệt kê ra những điều chưa tốt của bản thân mình. Liệt kê ra hết cho tôi. Và sau đó các bạn hãy sắp xếp theo 2 cái tiêu chí. Đó là quan trọng và khao khát thành công. Ví dụ ở trên màn hình tôi show ra cho các bạn thấy. Tôi có một cái bảng và tôi nghĩ tới nghĩ lui, nghĩ xuôi nghĩ ngược. Tôi liệt kê ra được 5 cái mà tôi thấy bản thân mình rất là vô kỷ luật và tôi muốn sửa. Đó là gì? 1 là lười học, 2 là dậy trễ, 3 là đi trễ, 4 là lười vận động và 5 là ăn uống vô độ chẳng hạn. Đó, tôi liệt kê ra những cái vô kỷ luật của mình. Rồi sau đó kế bên là 2 cái cột. Một cái cột là quan trọng là gì? Cái việc khắc phục cái sự vô kỷ luật này nó quan trọng như thế nào trong cuộc đời của bạn? Bạn cho điểm cho tôi từ 1 tới 10 ha. Ít quan trọng nhất thì cho 1 điểm, cực kỳ quan trọng thì cho 10 điểm. Và ở cái cột thứ 2 là gì? Khao khát cải thiện thành công. Cái này bạn phải đo được cái độ khao khát của các bạn. Các bạn thực sự muốn nó tới chừng nào, bạn ham hố nó tới chừng nào thì bạn cũng cho điểm cho tôi. Và cái thang điểm cũng từ 1 tới 10. Sau khi cho hết, bạn cộng 2 cái lại. Cái nào nhiều điểm nhất thì bạn sẽ chọn ra cái đó để làm đầu tiên. Thế thôi, đơn giản dễ hiểu. Và các bạn có thể thấy như ở trên màn hình đó, tôi cho ở cái khoảng mà lười vận động, cái tầm quan trọng tôi cho 9 điểm. Và cái việc khao khát tôi cũng cho 9 điểm luôn. Tại vì sao? Ví dụ như bây giờ tôi đang mập quá rồi, tôi đang cảm thấy khó thở quá, tôi đang cảm thấy quá nhiều vấn đề về sức khỏe của mình do cái vấn đề lười vận động. Và tôi nản với bản thân mình lắm rồi. Hồi đầu tôi có nói, các bạn còn nhớ không? Tôi quá thất vọng về bản thân mình rồi. Nên
tôi ưu tiên, tôi chọn cái lười vận động để tôi sửa đầu tiên. Hai cái cộng lại các bạn thấy không? 18 điểm, đúng không? Thế thì tôi chọn thôi. Đương nhiên đây là một cái ví dụ minh họa thôi, còn các bạn có thể khác, không sao cả ha. Đó là cái thứ nhất. Bây giờ chúng ta sẽ qua tới cái chiều thứ hai, cái bước thứ hai thì đúng hơn ha. Let's go. Rồi, hello bà con cô bác, chúng ta sẽ tới với cái bước số 2. Và cái bước này có tên là gì? Loại bỏ sức ì. Tại sao cái bước tiếp theo phải là loại bỏ sức ì? Nếu như cái bước 1 chúng ta đã chọn ra được một cái vấn đề nổi cộm trong cái việc vô kỷ luật với bản thân, thì bây giờ bước thứ 2 mình sẽ bắt đầu thực thi nó. Nhưng mà có một cái vấn đề ở đây. Cái giai đoạn mà mình lăn bánh, mình bắt đầu làm một cái điều gì đó, nó cực kỳ khó, nó cực kỳ vất vả luôn các bạn ơi. Tôi gọi cái giai đoạn này gọi là giai đoạn nhúc nhích á. Trời ơi, khi các bạn bất động quá lâu bằng nhúc nhích, nó cực kỳ khó luôn, cực kỳ khổ luôn á. Và mình đừng có mắc phải cái lỗi phổ biến, đó là mình quá tham lam khi mình khởi đầu làm một cái việc gì đó. Đừng quá tham lam các bạn. Tại vì cái giai đoạn bắt đầu này á, cái sức ì của mình nó còn rất lớn. Nên nếu mình đặt một cái mục tiêu quá khủng khiếp thì gần như 101% là thất bại. Bây giờ ví dụ như trong tình huống của tôi đi, tôi đang thí dụ quá lâu rồi tôi lười vận động, mà bây giờ tôi đặt mục tiêu là một ngày tôi sẽ đẩy tạ 2 tiếng đồng hồ, thì tôi nói thật các bạn á, thất bại chắc luôn. Cái này là tham thì thâm, thất bại 100% luôn các bạn. Đừng có mắc phải cái bẫy đó. Mình khôn ngoan xíu. Mình hãy lựa chọn những cái mục tiêu mà nó đáp ứng 3 tiêu chí này. Thứ nhất là nó phải thấp. Thứ hai là cái mục tiêu đó nó phải dễ. Và thứ ba, cái mục tiêu đó nó phải nhanh để mà mình thực hành nha. Nếu mà một cái kế hoạch thực hành của các bạn mà đáp ứng 3 tiêu chí đó, thì rất nhiều khả năng bạn sẽ rất vui vẻ làm nó. Và bạn sẽ nhúc nhích từ từ. Cái sức ì sẽ được loại bỏ đi. Ví dụ như lười vận động đúng không? Bây giờ mình suy nghĩ coi, có cái cách nào để vận động mà nó luôn luôn ở cái level là vừa thấp, vừa dễ, vừa nhanh hay không? Thì bây giờ nghĩ tới nghĩ lui rất đơn giản. Bình thường thay vì đi thang máy đúng không? Giờ mình đi cầu thang. Quá tiện lợi luôn. Đúng không? Quá tiện lợi và quá dễ áp dụng luôn. Đó là một cái. Còn cái thứ hai, ví dụ mình có thể đặt một cái báo thức, một cái nhắc nhở chẳng hạn. Hệ 45 phút ở chỗ làm việc thì mình sẽ đứng dậy, hoặc là mình đi toilet, hoặc là mình đi rửa mặt, hoặc là mình đi uống nước, hoặc là mình đi tới bàn đồng nghiệp này đồng nghiệp kia nói chuyện. Tóm lại là mình kiếm chuyện để vận động, nhưng mình phải có một cái báo thức, một cái nhắc nhở để mình nhớ. Chứ nếu không mình quên, mình cứ ngồi liền chỗ thì cái sự vận động của mình quá kém. Đó, thì kể sơ sơ ra là được 2 cái này là quá ok rồi. Đây là 2 cái hoạt động sẽ giúp các bạn giảm được cái sức ì khủng khiếp á. Vậy là ok rồi. Đừng có thêm gì nhiều vô giai đoạn đầu. Cứ dễ chịu cho tôi, đừng có quá khắc nghiệt. Đừng có quá đặt cái level cao quá, trời ơi. Đặt cao mà làm không được thì cũng vậy. Ham hố gì đúng không? Ha? Cứ dễ, cứ nhanh, cứ gọn cho tôi. Đó là cái ví dụ về lười vận động đúng không? Còn trường hợp giả sử bạn ở cái bước 1 bạn không chọn cái lười vận động để thực hành, mà bạn chọn cái lười học chẳng hạn, thì cũng rất đơn giản thôi. Kiếm cái cách nào đó nó nhẹ nhàng, nó nhanh, nó thấp. Ví dụ như là 45 phút đọc một trang sách. Công việc cứ làm bình thường nhưng mình hẹn báo thức, mình hẹn nhắc nhở 45 phút lấy một trang sách trong một cuốn sách ra mà đọc. Thế thôi. Và cái mục tiêu mình đặt là đọc hết chữ thôi. Ráng đọc sau đó để mình đọc hết cái số chữ trên một trang đó thôi. Đọc hiểu thì tốt, còn không hiểu thì thôi, không quan tâm. Không quan trọng. Vậy thôi, không có tham lam gì hết á. Giai đoạn đầu là để mình nhúc nhích, mình đừng có bị ì thôi. Đừng đặt gì cao siêu. Phải dễ, phải nhanh, phải gọn, phải tiện lợi. Thế là được nha. Ok, đó là bước số 2. Còn với những ông nào tham lam đúng không? Muốn dữ dội hơn đúng không? Tôi hẹn mấy ông ở bước số 3 ha. Rồi, hello các bạn. Đây là cái bước số 3. Tôi biết rất nhiều người sau khi nghe cái bước số 2 xong sẽ cảm thấy trời ơi, đã muốn vận động thì lỡ tham rồi. Giống như Donald Trump có nói mà, đằng nào chả nghĩ thì thôi nghĩ lớn đi. Nghĩ gì nhỏ xíu, nhỏ chút ép à. Thì thôi, bước số 3 này tôi sẽ chỉ các bạn nghĩ lớn. Tôi gọi cái bước này là bước lên đô ha. Lên đô là sao? Khi mà các bạn áp dụng cái bước số 2 á, những cái hoạt động nó nhỏ, nó nhẹ, nó thấp, nó tiện lợi, mình làm thời gian và mình cảm thấy là mình đã quen với nó rồi á, thì các bạn có thể lên đô, tăng level lên. Và hãy nhớ, tăng thì tăng nhẹ thôi. Tăng nhiều quá nó sốc lắm. Tăng nhiều quá cơ thể của mình nó phản ứng. Cơ thể của mình nó thông minh lắm. Bạn tăng từ từ thì nó nghe lời. Bạn tăng dữ quá nó phản ứng, nó không làm, nó lại quay trở lại với cái dòng làm biếng. Thì ai thất bại? Bạn thất bại. Nên đừng bao giờ tăng quá cao. Thì bây giờ chúng ta quay lại với cái ví dụ lười vận động đi.
Ở trên bước số 2 tôi đã nói các bạn rồi đó, mình đi cầu thang đúng không? Thì bây giờ ngày nào mình cũng đi cầu thang, mình thấy cái level này bây giờ ui giời, ở ba cái đồ quỷ này quá dễ rồi, không còn thỏa mãn nữa, mình phải làm gì khó khó, nhiều nhiều chút xíu. Thì ok, bạn có thể đi lên cầu thang. Ví dụ công ty của bạn ở tầng 3 đi, bạn đi cầu thang bộ lên tầng 3, nhưng bây giờ bạn đi luôn lên tầng 4 chẳng hạn. Sau đó bạn quay trở lại. Đó, tức là mình kiếm một cái gì đó cũng dễ, cũng nhanh, cũng tiện lợi, nhưng nó khó hơn chút xíu, nó khó hơn nhẹ nhẹ thôi, để làm cho bản thân mình đừng có quá vất vả khi mà làm nó. Thì thế thôi. Thế là bạn đã đi được nhiều hơn, bạn đã vận động được nhiều hơn, mà cuộc sống của các bạn chả có gì xáo trộn, đúng không? Hoặc là các bạn có thể đi sớm vô chỗ làm chút xíu. Bạn để ba lô ở cái vị trí làm việc của các bạn á. Sau đó bạn đi toilet. Bạn đang kiếm chuyện để bạn vận động mà. Bạn để ba lô đó, bạn đi toilet. Thế thì bạn đã được đi nhiều hơn chút xíu, bạn đã lên đô rồi đó. Và cơ thể của các bạn thậm chí chả phân biệt được là nó vất vả hơn. Tại vì mình tăng nhẹ nhẹ mà, đúng không? Và cứ thế mình lặp đi lặp lại quá trình này. Mình lặp đi lặp lại. Một lúc nào đó lên tầng 4, cảm thấy nhẹ nhàng quá, lên luôn tầng 5, tầng 7. Sau đó quay lại. Và các bạn cứ làm riết như thế này đi. Rất có thể bạn sẽ bị đẩy tới một cái viễn cảnh rất tuyệt vời. Đó là bạn đi tới phòng gym và đi bộ, và bạn có thể đi 1-2 tiếng đồng hồ liên tục không sao hết. Nhưng mà để đạt được cái viễn cảnh đó thì chúng ta sẽ phải lên đô từ từ ở cái bước này, bằng cái việc cứ đi cầu thang bình thường. Vậy thôi. Còn cái việc đọc sách cũng vậy. Cái ví dụ bước 2 đó, 45 phút đọc một trang đúng không? Thì bây giờ mình có thể đọc một trang và cộng thêm 3 hàng của trang kế bên. Vậy thôi. Cứ nhẹ nhẹ từ từ, rồi đến một lúc nào đó, tôi nói thiệt các bạn, bá cháy bù chét luôn. Một lúc nào đó, cái giờ giải lao á, bạn có thể đọc 20-30 trang, nó nhẹ nhàng lắm, nó không có ảnh hưởng gì hết. Vì tôi đang nói ở cái vị trí của một người đã làm hết những cái việc này rồi các bạn. Nên ít nhất là tôi có kinh nghiệm, và tôi nói những cái rất thực tế cho các bạn nghe đó nha. Rồi, đó là cái bước số 3. Làm ơn nhớ nha. Khi mà mình thấy cái bước số 2 mình làm nó quen quá rồi, nó nhẹ nhàng, nó dễ quá rồi, thì hãy lên đô từ từ, tăng level lên từ từ. Và các bạn sẽ đi lên. Đến một lúc nào đó, sau một vài năm nhìn lại, bạn sẽ thấy mình cực kỳ đặc biệt và cực kỳ tiến bộ so với khi bạn bắt đầu đó. Thề luôn á. Rồi, mến chào các bạn. Đây sẽ là cái mẹo thứ 4 của cái bài ngày hôm nay. Cái mẹo này quan trọng nha. Tại vì nó là một trong những cái lý do mà người ta dễ dàng bỏ cuộc á. Đó là gì? Hãy biết cẩn trọng với môi trường xung quanh của các bạn. Môi trường xung quanh ở đây có thể là những người xung quanh, hay là cái chỗ bạn sống. Tóm lại là những gì mà bên ngoài các bạn á, mà hay gần gũi với các bạn á, thì các bạn phải cẩn thận. Vì rất có thể đó là cái cản trở các bạn. Ví dụ như các bạn đang thực hiện một cái mục tiêu gì đó. Nếu mà những người xung quanh của các bạn chia sẻ với các bạn đang làm, ủng hộ với các bạn đang làm, và đương nhiên đó là điều đúng nha. Bạn làm điều đúng mà những người xung quanh ủng hộ, chia sẻ, thì mình thoải mái, cởi mở để cho người ta biết mình đang làm gì. Rất vui. Và đó là trường hợp những người may mắn. Nhưng nếu trường hợp xui thì sao? Những người xung quanh mặc dù mình đang làm đúng nhưng không ủng hộ mình, thậm chí cản trở, thậm chí phá hoại, thì mình phải thực sự cân nhắc khi mà chia sẻ và khi mà làm ở cái môi trường đó. Tôi lấy một cái ví dụ rất thực tế. Rất nhiều em sinh viên hỏi tôi là bây giờ em ở phòng trọ, em rất muốn lấy bài lấy vở ra học, rất muốn lấy sách ra đọc, mà lần nào đọc bạn bè nó cũng chê cười hết. Đại loại như đù dữ ha, bày đặt đọc sách đồ ha, ghê ha. Đó, rất nhiều cái sự mỉa mai. Tại vì bạn bè ở chung phòng trọ nó toàn chơi game, nó toàn ở không làm biếng không à. Bây giờ mình muốn tốt cũng không được. Đó, thì bây giờ rất nhiều em đó hỏi tôi là phải làm gì. Thì tôi thấy rất đơn giản thôi. Hãy cẩn thận với môi trường. Nếu mà mình bị chê cười, mình bị mỉa mai ở nơi đó, thì mình đừng làm điều đó ở nơi đó. Mình có thể ra công viên mình đọc còn sướng hơn, hoặc là mình ra quán cà phê, hoặc là mình vô thư viện mình đọc. Thật sự, mắc gì ở đó để mà phải chịu cái sự mỉa mai của mấy đứa bạn lười biếng. Và không chừng càng ngày mình càng bị tụi nó tiêm nhiễm cái sự lười biếng thì còn quái dữ nữa, đúng không? Hoặc là trường hợp ở giờ làm việc, sau 45 phút bạn muốn đọc một trang sách để mà bạn giải trí, để mà bạn refresh lại cái não của mình, và đồng thời là luyện tập khả năng học hành. Nhưng mà bây giờ bạn lấy một cuốn sách ra bạn đọc thì có thể người xung quanh bắt đầu dòm ngó, đúng không? Và bạn không thoải mái với sự dòm ngó đó thì ok, bạn có thể lấy cái điện thoại á, trước khi đi làm ở nhà đó, bạn chụp tầm 10 hay là 20 trang sách, bạn chụp sẵn trước đi. Đó, rồi tới công ty bạn đọc thông qua những cái hình chụp trang sách ở trên cái điện thoại của các bạn á, thì bạn sẽ loại bỏ được cái việc cản trở từ môi trường xung quanh. Và con người ta bây giờ ngộ lắm, nhìn vô điện thoại thì người ta không cười, nhưng mà nhìn vô trang sách và thể hiện cái sự ham học thì người ta mỉa mai ngay. Rất nhiều trường hợp là như thế thì biết làm sao, đúng không? Nên tụ trung lại cái mẹo thứ 4 này là hãy thực sự cẩn trọng với môi trường xung quanh.
và đừng có chịu những cái sự cản trở không cần thiết từ môi trường nha. Ok, bây giờ mình sẽ qua tới cái bước cuối cùng. Rồi, hello các bạn, đây là cái bước cuối cùng của chương trình chúng ta ngày hôm nay, bước số 5 trong 5 bước. Cái bước số 5 này tôi sẽ nói đến cái thành tố có thể gọi là quan trọng nhất và thiết yếu nhất của cái việc lãnh đạo bản thân. Hay nói một cách dân dã là làm cho bản thân mình bớt vô kỷ luật và vô trách nhiệm với cuộc sống của mình hơn. Đó là cái gì? Hãy biết rèn luyện sự kiên nhẫn của mình. Tại vì thành công nó lâu, nó dài mà các bạn. Hoàn thiện nó cũng lâu, nó cũng dài mà. Làm sao mà có thể một sớm một chiều mà thành công được? Thế thì cái sự kiên nhẫn là cái phải có với mọi thể loại thành công. Thì mình phải biết luyện tập, phải biết cố gắng để bồi đắp cái tính kiên nhẫn của mình. Thì với bản thân tôi có một bài tập mà tôi rất tự hào trong cái việc luyện tập sự kiên nhẫn của mình. Không chỉ luyện tập sự kiên nhẫn mà còn luyện tập luôn cái sự tập trung. Đó là bài tập xem video dài và không gián đoạn. Tôi sẽ lựa một cái video nào đó mà không có tiếng nói, chỉ có âm thanh thôi. Và cái video đó nếu được là một cái video ý nghĩa. Tại vì các bạn biết làm sao không? Không có tiếng nói để tôi giảm bớt cái tính hấp dẫn của nó. Tại vì tôi biết nhiều người xem video dài, xem phim, họ xem cả ngày luôn cũng được. Thì cái đó quá hấp dẫn. Cái đó là giải trí rồi. Nó không còn nằm trong cái bài tập rèn luyện sự kiên nhẫn nữa. Với bản thân tôi kiếm một cái video thường là có âm thanh nhưng không có tiếng nói, không có những cái drama này nọ. Và cái video đó thường là dài. Và thế là tôi ngồi nhiều khi 1 tiếng đồng hồ, thậm chí là hơn 1 tiếng đồng hồ tôi coi cái video đó. Và tôi không check điện thoại, tôi không làm việc riêng, tôi chỉ ngồi và tôi xem cái video đó thôi. Và sau một thời gian á, cái sự kiên nhẫn của tôi tăng lên rất là nhiều. Và cái sự tập trung cũng tăng lên khủng khiếp. Thôi thì ví dụ thực tế luôn đi ha. Có một cái kênh của một người tên là Sean James. Thì anh này nói thẳng ra là một người hơi chán cuộc sống ở thành thị. Thế thì anh quyết định đi vào rừng sống và làm những cái ngôi nhà bằng thanh gỗ. Và anh quay lại cái cảnh mà anh làm ngôi nhà đó. Anh không có nói tiếng nào hết, chỉ có những âm thanh ảnh đục đẽo, ảnh lắp ghép và ảnh làm ngôi nhà. Tôi rất là thích coi video của anh này. Cái kênh của ảnh các bạn có thể thấy ở trên màn hình đó là My Self Reliance Thì tôi ngồi tôi coi cả tiếng đồng hồ. Đương nhiên trong những lúc mà tôi rảnh rỗi tôi ngồi tôi coi. Tôi vừa thấy được những điều ý nghĩa, tôi vừa rèn luyện được sự kiên nhẫn của mình. Tại vì tôi nói thật các bạn, ngồi mà coi những cái thứ mà không có drama, không có cao trào mà ngồi 1 tiếng đồng hồ là ngồi kiên nhẫn dữ lắm. Mình rèn luyện và mình rèn luyện luôn sự tập trung, mình chỉ nhìn vào đó thôi. Thì một tuần các bạn coi 1-2 lần vậy thôi. Sau khoảng vài tuần các bạn sẽ thấy khả năng tập trung của các bạn dã man lắm. Và các bạn biết cách sống chậm, các bạn biết cách kiên nhẫn. Và các bạn có được một trong những thành tố tối quan trọng của thành công, sự kiên nhẫn đó. Hãy thực hành cái bài này đi. Vừa dễ, vừa ý nghĩa và rất nhiều công dụng. Rồi, như vậy là tôi đã vừa mang đến cho các bạn 5 cái điều để có thể giúp các bạn phá bỏ được cái sự vô kỷ luật của bản thân. Tôi hy vọng với những cái cách đơn giản như thế này thì cuộc sống của các bạn có thể tươi đẹp hơn, dễ thương hơn, thú vị hơn. Và đặc biệt quan trọng nhất đó là mình sẽ không còn thấy ngán ngẩm với chính mình nữa. Mình yêu mình hơn, mình tự tin hơn. Thì như vậy quá tuyệt vời Bổ trợ với cái bài này thì tôi có 2 cái bài khác mà tôi cũng đã làm rồi á. Các bạn có thể search ở trên YouTube những cái từ khóa. Thứ nhất đó là muốn gì được đó. Thì tôi có một cái bài là bí quyết muốn gì được đó. Là cái bài rất là liên kết với bài này luôn á. Để giúp các bạn Cái bài thứ hai là cách chữa bệnh bỏ cuộc. Cũng là một cái bài tôi rất tâm đắc. Thì các bạn có thể xem thêm 2 cái bài này Tôi cũng để 2 cái bài đó ở trên màn hình luôn để các bạn dễ theo dõi. Ok Bây giờ thì bye bye các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại trong tuần sau các bạn nha.